Ca Mâu Ni Phật. Kính thưa quý vị, hôm nay thì chúng ta bắt đầu cái ngày đầu tiên của cái khóa học 10 tuần khóa học Phật pháp sơ cấp. Thì trong 10 tuần chúng ta sẽ lần lượt thảo luận qua nhiều cái đề tài khác nhau, và cái đề tài hôm nay là cái đề tài về đạo Phật. Thì trong tất cả quý vị ai cũng là Phật tử thì ai cũng biết là cái chữ đạo Phật là cái chữ nó rất là thân thương. Nhưng mà bây giờ chúng ta đi sâu vào trong cái nghĩa của đạo Phật là như thế nào. Thì chúng ta biết rằng chữ đạo Phật tức là đạo. Đạo tức là đạo là cái gì? Quý vị biết không? Quý vị, đạo là cái con đường. Đúng rồi, đạo là cái con đường. Đạo nó cũng là cái luân lý, đạo đức. Và cái chữ thành ra cái chữ đạo Phật đây có nghĩa là cái con đường luân lý đạo đức mà đưa chúng ta tới cái chỗ giải thoát. Còn cái chữ Phật thì Phật là phiên âm từ chữ Phạn là Buddha, có nghĩa là một cái đấng giác ngộ. Thành ra cái chữ đạo Phật có nghĩa là cái con đường mà đưa chúng ta tới cái nẻo giác ngộ giải thoát. Thì đó cũng là cái mục đích của đạo Phật. Cái mục đích của đạo Phật không có cái gì ngoài cái sự tức là giải thoát con người ra cái đau khổ và giúp cho con người tìm thấy cái an vui hạnh phúc trong cuộc đời này và cũng như là trong cái cuộc đời sau. Thì tại sao mà con người đau khổ? Con người đau khổ thì trong cái giáo lý tứ diệu đế sau này chúng ta sẽ học. Thì Đức Phật đã nói rằng sau khi mà Ngài quan sát tất cả những cái hiện tượng khổ đau trên thế giới thì Ngài quy nó vào trong 3 cái nguyên nhân chính. Tức là cái đó là gì? Là tham, sân và si mê. Thì 3 cái tham sân si đó là cái cội gốc của cái sự đau khổ. Và trong đó cái si mê là cái cội gốc chính. Từ cái si mê nó đưa ra cái tham vọng, từ cái si mê nó đưa ra cái hận thù. Thành ra cái si mê là cái cội gốc chính. Thành ra nếu mà chuyển được cái si mê thì là chúng ta giải thoát. Thành do đó cái chữ đạo Phật có nghĩa là cái đạo là cái con đường mà đưa chúng ta tới cái chỗ giác ngộ giải thoát. Thì giác ngộ đây chính là giác ngộ cái sự si mê. Và chút nữa lần lượt thì chúng ta sẽ thấy được những cái từ khi mà Đức Phật ra đời, Ngài đã giải thoát cho con người ra khỏi những cái si mê. Rồi trong tất cả những cái bài giảng của chúng tôi thì chúng tôi dựa trên cái cuốn sách gọi là Phật học phổ thông của Hòa Thượng Thiện Hoa. Thì nếu mà quý vị mà chưa có thì quý vị nên cố gắng thỉnh cái bộ sách này. Thì cái bộ sách này rất là cô đọng, và tôi dựa vào trong này để mà giảng. Thì dĩ nhiên trong cái bài giảng thì có những cái phần nó nhiều hơn, bởi vì trong những cái bài viết trong này thì nó rất là cô đọng, nhưng mà nó là cái sườn, cái căn bản để mà chúng ta thảo luận. Thì nếu mà ở nhà quý vị đọc trước được những cái bài này thì khi đến lớp thì chúng ta cái sự thảo luận nó sẽ rất là nó hữu hiệu hơn. Thì như chúng ta biết, bây giờ nói về Đức Phật thì Đức Phật là một cái đấng giác ngộ, và cái hạnh nguyện của Ngài là không phải là giác ngộ cho chính mình, nhưng mà giác ngộ tất cả những người khác, thì đó gọi là giác tha. Còn giác ngộ cho chính mình gọi là tự giác, và giúp cho người khác cũng được thấy rõ con đường đi, thì cái đó là giác tha. Và cái Ngài hoàn thành cố gắng mà tu tập trên cái con đường đó với cái hạnh nguyện đó thì gọi là
đầy đủ thì cái đó gọi là giác hạnh viên mãn. Thì trong cái vấn đề kế tiếp thì nói rằng là đạo Phật có từ lúc nào. Thông thường nếu mà đứng về phương diện mà bản thể mà nói thì đạo Phật có từ vô thủy vô chung, chứ không phải chỉ có từ lúc Đức Phật Thích Ca xuất hiện. Bởi vì Đức Phật Thích Ca cũng có nói đến những cái vị Phật quá khứ là đã sinh ra và đã tu tập và đã giác ngộ, nhưng mà các vị đó không có truyền đạo, thành ra chúng ta không có cái cơ duyên mà học hỏi được cái đạo Phật. Thành ra chỉ có đến lúc Đức Phật Thích Ca ra đời thì lúc đó đạo Phật mới được truyền bá khắp nơi, và nhờ đó mà mọi người tu tập và giải thoát mình ra khỏi cái đau khổ. Thì cái người mà thì như chúng ta biết, Đức Phật là sinh ra trong một cái hoàng tộc, trong một cái gia đình hoàng tộc. Cha của Đức Phật là vua Tịnh Phạn, là vị vua của một cái nước ở bên Ấn Độ. Thì ngài là thái tử, ngài là Đông Cung thái tử, là bởi vì khi mà hoàng hậu đã hơn 40 tuổi rồi mới sinh ra thái tử. Và Đức Thích Ca Mâu Ni là khi mà sinh ra thì là ngài là cái Đông Cung thái tử, ngài sẽ kế vị cái ngai vua. Nhưng mà từ khi sinh ra, sau khi lúc ngài lớn lên thì ngài đã có những cái ưu tư về cuộc sống và ưu tư về những cái đau khổ của con người. Rồi đến lúc mà vua cha tìm đủ mọi cách để mà làm cho thái tử vui sống trong hoàng cung, là bởi vì một cái nhà tiên tri đã tiên đoán là nếu mà Đức Phật ở tại ngôi vua, ở trong cung điện và sau này thành một cái vị vua, thì ngài sẽ là một cái vị vua rất là lớn, một cái vị chuyển luân thánh vương, tức là một cái vị đại đế rất là lớn, rất là hùng mạnh, một cái người mà có thể là bách chiến bách thắng, giống như là Thành Cát Tư Hãn, giống như là Nã Phá Luân, vân vân. Thì sẽ là một cái vị vua rất là giỏi, tài giỏi và rất là mạnh mẽ, có thể mở mang cái đất nước Ấn Độ. Còn nếu ngài xuất gia thì ngài sẽ trở thành một cái đấng giác ngộ, một cái vị sẽ cứu vớt muôn loài. Thì vì cái lời tiên tri đó mà hoàng tộc vua cha cũng như là vua cha nhất định tìm đủ mọi cách để mà giữ thái tử ở trong cung. Thành ra xây cho thái tử rất nhiều cái cung điện, mỗi cái mùa thì xây một cái cung điện, mùa đông, mùa hè, mùa thu vân vân, mùa xuân vân vân, thì đều có những cái cung điện khác nhau. Và trong hoàng cung thì hoàn toàn tất cả mọi sự đều là đẹp, là tươi, là sạch, nghĩa là tất cả những cái vẻ đẹp của trần gian đều được thể hiện ở trong cung, và không bao giờ thái tử được nhìn thấy một cái gì xấu xí, cái gì già nua, cái gì nghĩa là tàn tạ. Thành ra lớn lên trong cái khung cảnh như vậy, và vua cha nghĩ rằng sẽ là vui lòng thái tử, nhưng mà ngài vẫn không có vẫn ưu tư về cái nỗi khổ của con người. Thì sau này có các vị cận thần mới hiến kế rằng hay là cho thái tử kết hôn với một cái vị công chúa, thì ngài sẽ vui với cái cuộc sống gia đình. Thì sau đó làm lễ đám cưới và kết hôn với công chúa Gia Du Đà La, và sau đó hạ sinh được một cái người con là thái tử La Hầu La. Nhưng mà rồi những cái nỗi khổ của chúng sanh nó vẫn canh cánh ở trong lòng của ngài. Thành ra khi mà thì cái nỗi buồn nó vẫn cứ xâm chiếm trong tâm hồn. Và một hôm
ngài mới xin với vua cha là cho ngài đi dạo ra ngoài 4 cái cửa thành để thì vua cha thấy rằng thái tử lúc nào cũng u buồn, thành ra nói thôi để cho thái tử đi ra ngoài dạo chơi, mà may cái khung cảnh đó nó có thể làm cho thái tử vơi bớt đi cái nỗi buồn hay không. Thì khi mà đi ra 4 cửa thành như vậy, trong kinh thì nói rằng là ngài ra 4 cửa thành, ngài chứng kiến được 4 cái trạng thái đau khổ của con người. 4 cái trạng thái đó là gì quý vị nhớ không? Sanh lão bệnh tử, là 4 cái biến tướng của cái cuộc sống của người. Và con người, tất cả mọi người ai cũng phải đều qua 4 cái giai đoạn đó, từ lúc sinh ra rồi già nua rồi bệnh tật rồi chết đi vân vân. Thì cuối cùng ngài, cái cửa thành thứ 4 thì ngài nhìn thấy một cái vị đạo sĩ, và chính cái vị đạo sĩ đó là người đã cho thái tử một cái ý tưởng xuất gia. Và sau đó ngài đã trong một cái đêm khuya, đêm một cái buổi trăng rằm, thì ngài đã từ giả hoàng cung để mà đi lên đường đi xuất gia. Thì cái chuyện mà đi ra khỏi 4 cửa thành đó, nó có nhiều cái, ngài chứng kiến nhiều thứ lắm, chứ không phải chỉ có gặp một người. Bởi vì ngài chứng kiến, ngài hiểu biết được cái đau khổ của cái giai cấp tại Ấn Độ. Như chúng ta biết ở Ấn Độ thì cái xã hội chia ra làm 4 cái giai cấp, tức là giai cấp Bà La Môn, rồi giai cấp lãnh đạo, rồi giai cấp thương gia và giai cấp nô lệ, giai cấp cùng trinh, là 4 cái giai cấp. Và họ tin tưởng trong cái đạo Bà La Môn, họ tin tưởng rằng cái giai cấp Bà La Môn là cái giới mà giáo sĩ là sinh ra từ đầu của cái vị thần gọi là thần Phạm Thiên, và cái giai cấp mà vua chúa tướng lãnh là sinh ra từ cái vai của vị thần Phạm Thiên, và cái giai cấp mà thương gia là sinh ra từ bụng của vị thần Phạm Thiên, và cái giai cấp cuối cùng là giai cấp nô lệ là sinh ra từ cái bàn chân của cái vị thần Phạm Thiên đó. Thông thường ở xã hội nào nó cũng có cái giai cấp, mặc dầu nó không có hình thành rõ ràng, nhưng mà đại khái khi cái điều kiện kinh tế người ta thay đổi thì người ta trực thuộc vào một cái giới nào đó mà chúng ta gọi là giai cấp. Ví dụ như ở xã hội Mỹ thì cũng có cái giới giàu có, rồi cái giới trung lưu, rồi cái giới nghèo, cái giới bình dân nghèo, thì là tối thiểu nó cũng có 3 cái giai cấp như vậy. Nhưng mà cái người từ cái giai cấp này, khi mà cái đời sống kinh tế của họ thay đổi, cái người nghèo mà khi họ cố gắng làm lụng, họ giàu có lên thì họ thuộc vào cái giai cấp trung lưu, và họ làm ăn khá hơn nữa thì họ thuộc vào cái giai cấp gọi là đại gia của Mỹ. Còn cái ở Ấn Độ thì người sinh ra trong cái giai cấp nào là nằm trong cái giai cấp đó mà thôi, không có thể nào thay đổi cho dầu họ giàu cách mấy đi nữa. Thì tôi nhớ cái năm mà tôi sang Ấn Độ thì tôi được biết cái câu chuyện của bác sĩ Ambedkar. Ambedkar là một cái người gọi là một cái người đồng chí của Thánh Gandhi trong cái cuộc đấu tranh dành cho độc lập của Ấn Độ. Thì bác sĩ Ambedkar là thuộc cái giai cấp cùng trinh, là cái giai cấp nô lệ. Nhưng mà trong cái thời mà lệ thuộc Anh đó, thì gia đình của bác sĩ Ambedkar chịu khó làm ăn buôn bán thành rất giàu có, và họ cho ông Ambedkar sang Anh để mà học. Và ông ta đã học luật, và ông đã có cái đậu cái bằng về tiến sĩ về luật cao nhất ở tại đại học Oxford nổi tiếng của Anh. Và khi ông ta trở về nước thì cùng đấu tranh với lại Thánh Gandhi, và sau này khi mà giành được độc lập rồi thì Thủ tướng Nehru là cái người mà mời ông ta làm bộ trưởng Bộ Tư pháp đầu tiên của Ấn Độ. Và chính bác sĩ Ambedkar là cái người mà đã viết ra cái hiến pháp của Ấn Độ. Thành ra đối với một cái người mà viết ra hiến pháp của một cái đất nước, là một cái người mà bộ trưởng Bộ Tư pháp, là cái người nắm trong tay những cái công lý,
là cái người quyền lực rất là lớn trong nước và người uy thế rất danh vọng rất là cao độ, nhưng mà trong xã hội thì ông ta vẫn bị khinh miệt, là bởi vì ông ta thuộc giai cấp cùng đinh. Và người ta tin rằng khi mà cái người giai cấp thấp mà tiếp xúc với cái người giai cấp cao thì người giai cấp cao sẽ gặp những cái sự xui xẻo, sẽ gặp những cái điều không may tai họa đến với người ta. Tại vì cái mê tín đó mà người ta không có bao giờ, ổng đi đâu là người ta cứ lảng tránh ra thôi, chứ không đến gần. Mà thậm chí đối với trong những cái làng, những cái người cùng đinh mà khi họ đi ra đường, người ta cấm không cho những người cùng đinh đi ra đường lúc buổi sáng sớm hoặc là buổi chiều chạng vạng. Là vì sao? Là vì buổi sáng sớm thì cái mặt trời còn mới mọc, và buổi chiều thì mặt trời vừa sắp lặn, thì cái bóng của người ta nó sẽ trải dài ở trên đường, và cái bóng đó mà đụng vào cái chân của cái người giai cấp cao hơn thì cái người giai cấp cao hơn cũng bị những cái tai họa. Thành ra người ta cấm những cái người cùng đinh không có được đi ra đường vào những cái giờ giấc đó. Rồi ở mùa hè ở Ấn Độ, quý vị biết là mùa hè Ấn Độ là nóng hơn ở đây nhiều, có thể là 130 độ, 140 độ, ở trời rất là nóng được. Mà cái thời gian mà tôi ở bên Ấn Độ là chỉ ban ngày là chỉ có nằm ngủ thôi, nghĩa là trải nước, đổ nước xuống dưới đất như thế, rồi nằm dưới đất, nằm dưới sàn đó mà ngủ thôi, chứ không có làm được cái gì hết. Chỉ có buổi chiều khi mặt trời tắt rồi cho tới 10 giờ khuya thì 10 giờ tối thì lúc cái hơi nóng nó bớt đi rồi thì lúc đó mới có thể học được. Cứ lấy đêm làm ngày, lấy ngày làm đêm, nó nóng như vậy. Và khi mà nóng được như vậy thì cái vấn đề mà nước, cái cơ thể nó bị ra mồ hôi và mất nước rất là nhiều, nên cần phải nước. Thì có nhiều người chết vì thiếu nước. Thì trong trường hợp mà những cái trẻ con mà nó bị thiếu nước mà nó sắp chết, thì người giai cấp cao họ có cái giếng, họ cũng không cho những cái người giai cấp thấp đến lấy nước về mà cho con của họ. Để quý vị thấy rằng cái sự mà trong xã hội, cái đời sống xã hội, cái sự giao tế nó rất là khắc nghiệt, và nó không còn cái tình người. Nó vì cái mê tín mà nó làm cho con người nghĩa là thù ghét nhau và không có còn cái tình giữa con người với con người. Thì Đức Phật thấy cái điều đó, thấy cái phi lý của cái chế độ giai cấp đó, và thấy cái tính phi nhân của cái giai cấp đó, và ngài nhất quyết là ngài đã phá. Thì đó là một trong những cái mà ngài đã phá sanh. Thì cái đó là cái tính chất thứ nhất của cái giáo lý của Đức Phật, tức là phá bỏ cái hệ thống giai cấp. Rồi cái điểm thứ hai trong cái giáo lý của Đức Phật, tức là ngài cũng nhìn thấy những cái vị trí của những cái người phụ nữ trong xã hội. Quý vị biết cho ngay cả đến ngày hôm nay, nhiều nơi cái người phụ nữ vẫn không có được ngang hàng với lại người nam giới. Thì ngay tại Mỹ là cái nước đấu tranh cho nhân quyền, và ngày hôm nay chúng ta có thể nói rằng người nữ cũng giống như người nam có được cái quyền bình đẳng với nhau. Đó là trên lý thuyết. Nhưng mà trên thực tế, trong một cái hãng, hai người cùng làm một việc, nhưng mà cái lương người nữ lúc nào cũng thấp hơn lương người nam. Nó vẫn có cái sự chênh lệch trong đó. Khi người ta tuyển dụng một cái nhân viên mới thì người ta ưu tiên cho cái người nam, người ta không có lấy người nữ. Thành ra nó vẫn còn những cái sự thiệt thòi. Đó là ngay thời bây giờ. Nói gì tới cái cách đây 2.600 năm ở tại cái xứ Ấn Độ. Thành ra cái vai trò của người phụ nữ là nó không là cái con số 0. Mà ở Ấn Độ á, khi mà lấy chồng á, là người ta đòi hỏi là người phụ nữ phải đem về cái của hồi môn, đem về cho nhà chồng một cái số tiền rất là lớn. Ví dụ như là cái người mà lấy một cái người chồng có tốt nghiệp đại học thì người ta có cái giá bao nhiêu đó, ví dụ như là 100.000 đô chẳng hạn. Hoặc là cái người mà có là làm trong hãng xưởng thì cái giá nó là 20-30 ngàn cho tới 50.000 đô vân vân. Thì nó cứ mỗi người mà có cái trình độ như thế nào thì
cái giá nó có cái khác nhau. Rất nhiều người phụ nữ nghèo không có thể nào mà lập gia đình được. Đó là chưa nói khi mà cưới về nhà chồng thì là cái người phụ nữ chỉ là sống thì theo chồng mà chết thì theo con. Sống thì theo chồng mà chết là chết theo chồng. Thì ở Ấn Độ nó có cái phong tục là nó thiêu xác người. Thì khi mà người chồng lên già hỏa thì người vợ cũng bắt buộc đi lên theo luôn và thiêu cùng một lúc. Thành ra cái vai trò của người phụ nữ rất là không có một cái địa vị, không có một cái quyền hạn, không có một cái gì trong xã hội hết. Và Đức Phật đã chứng kiến thấy cái điều đó và ngài nhất quyết ngài thay đổi. Thì sau này khi mà ngài giác ngộ, ngài giải thoát rồi, ngài về độ cho bà dì của ngài, tức là cái người kế mẫu, người mà đã nuôi nấng ngài từ lúc 7 ngày. Bởi vì sau khi sinh ra 7 ngày thì mẹ ngài mất, và cái người em ruột của mẹ ngài trở lên làm hoàng hậu và được nhà vua phong làm hoàng hậu và nuôi nấng thái tử từ cái lúc đó cho tới lúc mà trưởng thành. Thành ra đối với Đức Phật, cái bà kế mẫu này là ngài coi giống như mẹ ruột, bởi vì ngài đâu có thấy mẹ ruột của ngài bây giờ nó cũng không có nhớ ra hồi nó mới có 7 ngày tuổi thì nó đó. Thì sau này ngài về ngài độ cho bà kế mẫu của ngài độ cho công chúa Gia-du-đà-la, rồi tất cả những hoàng tộc, hoàng phi, rồi tất cả những cái cung nữ trong cung điện, cả mấy trăm người như vậy. Và ngài thành lập ra một cái giáo đoàn nữ đầu tiên trên thế giới, mà trong đó cái người nữ ngài cho thọ giới tỳ kheo, gọi là tỳ kheo ni, vẫn có đầy đủ những cái quyền hạn giống như là một vị tỳ kheo, một vị nam, tức là vẫn có quyền trụ trì một cái ngôi chùa, vẫn có quyền thuyết pháp, vẫn có quyền truyền giới, vẫn có quyền cử hành những cái hôn lễ, tang lễ, tất cả những cái lễ lượt gì mà một người tỳ kheo nam, một vị tu sĩ nam làm, thì đối với một cái vị tu sĩ nữ cũng làm được như vậy. Chứ không phải là giống như những tôn giáo khác thì những cái người mà tu nữ chỉ đảm trách những cái vai trò rất là khiêm nhường, làm về từ thiện xã hội rồi vân vân thôi, chứ không bao giờ mà được đứng đầu một cái ngôi chùa hay một cái cơ sở tôn giáo, và cũng không bao giờ được cử hành những cái nghi lễ mà trọng đại. Thành ra ở tại Houston thì quý vị cũng thấy là cũng có rất nhiều chùa do các sư cô trụ trì, và các sư cô vẫn điều hành cái ngôi chùa đó không thua gì một cái vị nào cả. Thì cái vấn đề đó là nhờ Đức Phật khai nguồn từ cái thời của ngài, và nó tiếp tục tới bây giờ. Trong khi những các tôn giáo khác cho tới giờ phút này họ vẫn chưa cho cái người nữ ngang hàng với lại người nam. Thành ra cái điểm thứ hai mà trong cái giáo lý Đức Phật ngài muốn phá bỏ, tức là cái sự bất bình đẳng giữa nam và nữ, và ngài đã đưa cái vị trí của người nữ lên hàng với lại người nam. Cái điểm thứ ba mà Đức Phật muốn nhấn mạnh trong cái giáo lý của ngài, tức là ngài không có bàn những cái chuyện viễn vông, những cái chuyện trên trời dưới đất. Ví dụ như có một hôm có một người đệ tử hỏi Đức Phật là ai tạo ra cái vũ trụ này, ai tạo ra trái đất, ai tạo ra cái thế giới này, ai tạo ra con người, rồi cái vũ trụ này nó là có giới hạn hay không? Ví dụ như mình nói cái vũ trụ nó to lắm, nhưng mà nó to tới đâu? Nó có cái giới hạn không? Rồi nếu mà nó có giới hạn đó, thì sau cái vũ trụ đó là cái gì? Thì cái trí óc của người nó cứ miên man và suy nghĩ rất nhiều những cái điều mà viển vông. Rồi con người, ai sinh ra con người? Con người từ đâu sinh ra? Rồi con người chết rồi con người đi về đâu? Vân vân và vân vân.
những cái câu hỏi về siêu hình. Thì Đức Phật mới nói rằng sau khi mà các đệ tử hỏi Đức Phật cái câu đó thì Đức Phật mới nói rằng bây giờ Đức Phật có một cái câu chuyện Ngài muốn kể, và Ngài hỏi các đệ tử của Ngài. Ngài kể rằng là có một cái người bị bắn một cái mũi tên độc, thì cái thuốc độc nó bắt đầu nó ngấm vào trong cái cơ thể. Thì cái người đó, cái việc trước nhất mà họ làm đó, là họ rút cái mũi tên đó ra để mà chữa trị cái vết thương đó, hay là người đó ôm cầm cái mũi tên và hỏi rằng ai là cái người bắn tôi, tại sao cái người đó bắn tôi, rồi cái người đó thuộc cái giai cấp nào, rồi cái người đó với tôi thù oán như ra sao, rồi cái mũi tên này có tẩm thuốc độc hay không, mà nếu tẩm thuốc độc thì tẩm thuốc độc gì, vân vân. Thì những người đệ tử của Đức Phật nói rằng dĩ nhiên là cái người bị bắn đó họ sẽ rút cái mũi tên ra và họ đi chữa trị cái vết thương. Thì Đức Phật nói thì đối với cái giáo lý của Đức Phật cũng vậy. Những cái điều Ngài biết giống như là lá cây trong rừng, và những cái điều Ngài giảng dạy cho những cái cho mọi người thì chỉ giống như những cái nắm lá mà Ngài nắm trong tay thôi. Thì những cái điều Ngài giảng dạy là những cái điều thiết thực, những cái điều cần thiết để mà giúp con người thoát khổ. Bây giờ chúng ta đương khổ thì giống như cái người bị tên, thì cái việc trước nhất là chúng ta phải tìm cái phương pháp giải khổ. Rồi sau đó khi mà cái khổ nó đã qua, đã hết rồi, và chúng ta đã phát triển được cái trí tuệ, thì lúc đó những cái vấn đề đó tự nhiên chúng ta hiểu. Chúng ta không cần phải bây giờ thắc mắc là cái gì. Ví dụ như là cái em bé 4 năm tuổi chưa đi học tiểu học mà đã đòi thắc mắc về những cái trình độ đại học thì nó viển vông, mình phải đi từ từ từng bước. Thành ra cái đặc điểm thứ ba mà trong cái giáo lý của Đức Phật là Ngài không có bàn vào cái chuyện siêu hình. Những cái mà ai là cái người tạo ra vũ trụ, có một cái vị thượng đế nào đó để mà tạo ra vũ trụ hay không, Ngài nói cái vấn đề nó viển vông, nó không cần thiết để mà mình đặt vấn đề bây giờ. Có hay không nó không quan trọng, cái quan trọng là mình đương khổ, thì cái vấn đề trước nhất mình là mình phải đưa mình ra thoát khỏi cái khổ, thì cái đó là cái quan trọng. Thì đó là cái điểm thứ ba của Đức Phật, là cái vấn đề mà không có siêu hình. Cái điểm thứ tư mà Đức Phật nhắm đến là mỗi người phải tự mình nỗ lực ra để mà tu tập. Có nhiều tôn giáo nghĩa là người ta tuyên truyền rằng là chỉ cần cầu xin thôi. Ví dụ như mình chỉ có ca ngợi một cái vị thần nào đó, ngày nào cũng xưng tán ca ngợi, rồi như vậy là mình sẽ được cứu. Rồi cái mình có làm gì, tội gì đi nữa, cái rồi mình cũng được cái vị đó đi vào tới cái ngày lễ đi đến cái ngôi đền đó rồi xin tội, rồi cái vị thần đó tha tội, rồi sau khi đó về tiếp tục làm tội nữa, thì cứ mỗi lần như vậy cứ xin tội. Thì có một cái giống như là có một cái người chống lưng cho mình để mà mình làm tội. Thì Đức Phật rất là cực lực mà phản đối cái chuyện đó. Trong cái thời của Ngài cũng có những cái chuyện đó, chứ không phải là không. Trong cái thời của Đức Phật, cái tôn giáo Ấn Độ người ta cũng là rất là chú trọng về cái chuyện mà cầu xin. Có những cái vị thần người ta cầu cúng rồi thiết ra những cái đồ cúng, thì ngoài cái chuyện mà giết súc vật để mà dâng cúng tế, thì nhiều khi người ta còn giết cả đồng nam đồng nữ để mà cúng tế những cái vị thần đó. Thì Ngài thấy rằng cái sự nó vô lý. Sau khi giác ngộ, Ngài thấy rằng những cái chuyện đó chỉ là những cái chuyện mà viển vông và nó không có cái ích lợi gì hết. Thành ra Ngài triệt đối, Ngài phá bỏ, và Ngài nói rằng khi mà mình làm tội thì không phải là mình đi xin tội được, mình phải tự mình ăn năn hối cải sám hối để mà mình chuyển hóa cái nghiệp nó đi. Mình không hứa, mình không có làm nữa. Còn cái chuyện mình đã làm rồi, mình gieo nhân nào thì mình gặp quả đấy. Thì Đức Phật dạy cái đạo lý nhân quả nó rất là rõ ràng.
mà cái đó là một cái định luật khoa học, cái định luật tự nhiên. Nó không những trong cái vật chất, nhưng mà ngay cả trong cái tâm linh cũng vậy. Đó là một cái định luật tất nhiên. Khi mình gieo một cái hạt lúa thì mình sẽ gặt sẽ mọc cây lúa, và mình sẽ gặt hai cây lúa. Mà khi mình gieo cỏ thì nó sẽ mọc cỏ mà thôi, chứ không thể nào mình gieo lúa mà nó mọc cỏ, mọc trái được thì là. Thành ra cái điểm mà ngài đã dạy cái đạo lý nhân quả và nhấn mạnh đến cái vấn đề, cái vai trò tự lực của con người. Cụ Nguyễn Du có nói một câu rằng là đã mang lấy nghiệp vào thân cũng đừng gì, cũng đừng trách lẫn trời gần trời xa. Nghĩa là không phải ông trời nào ông đày đọa mình, chỉ tự mình đày đọa mình thôi, chứ không có cái ông trời nào mà đày đọa mình. Không có nên trách móc như vậy. Thì trước đây có một cái người Mỹ mà họ có một cái đứa con trai của họ có 23 tuổi mà đã chết. Thì bà đó, bà chừng mới 40 mấy tuổi thôi, bà rất là đau khổ. Đứa con duy nhất, sau khi mà ly dị chồng rồi thì bà sống với con, hai mẹ con sống với nhau, và cái đứa con là cái nguồn vui, cái hạnh phúc mà bà có. Thì bây giờ cái đứa con đó nó chết, mà bà nói rằng suốt cả một tuần lễ nó nằm bệnh viện, là bà cầu khẩn ngày đêm, nhưng mà rồi đứa con cuối cùng cũng chết. Thì bà đâm ra bà oán hận cái vị thần mà bà cầu nguyện, cái vị thượng đế mà bà cầu nguyện. Bà nói tại sao mà không đáp ứng cái lời cầu nguyện của bà, mà lại bắt con bà đi. Nên bà rất là đau khổ. Thì bà không ăn không ngủ suốt mấy tuần như vậy. Người nó cứ giống như người mất hồn mà xanh xao. Thì cái bà chị của bà thấy như vậy tội nghiệp quá. Mà bà chị của bà là có đọc những cái sách Phật của thầy Nhất Hạnh. Thì bà mới lên trên mạng, bà tìm coi thì có cái ngôi chùa nào mà gần nhà của người em, để mà tìm cách đưa người em tới thăm chùa. Thì bà tìm thấy chùa mình, chùa Pháp Nguyên. Thì buổi sáng đó thì bà đưa người em bà lại. Thì hôm đó tôi có ở chùa, thì tới ngồi nói chuyện với hai người. Thì tôi nói rằng cái con của chị nó chết, nó không phải là vì cái vị thượng đế nào đó họ muốn bắt con của chị đi đâu, mà cũng không phải là vì không có cái vị đó không đáp ứng cái lời cầu nguyện của chị đâu. Nhưng mà con của chị chết nó vì cái nghiệp của nó tạo ra. Thì trong Đức Phật dạy thì có nhân thì có quả, mình tạo cái nghiệp xấu thì mình gặt cái quả xấu thôi. Thì cái chuyện mà cái chết của nó là cái kết quả của cái việc của nó làm thôi. Là bởi vì nó hút xì ke mà hút quá độ là nó bị mất. Thì nó là cái đó là cái kết quả của nó thôi. Thì bà nói bây giờ bà chỉ có muốn chết, bà đi theo con bà. Thì tôi nói rằng bây giờ chị có chết đi chưa chắc chị gặp được con của chị. Bởi vì trong cái luân hồi là mỗi người có một cái nghiệp, mà 6 nẻo luân hồi đó thì mình thuộc vào cái nghiệp nào thì mình đi theo cái nghiệp đó thôi. Ngay cả ở thành phố bây giờ, một người đi trước, lái xe đi trước mình vài tiếng đồng hồ, bây giờ mình đi sau mình đi kiếm là khó. Huống gì mà nó chết cũng đã 2-3 tuần rồi. Mà trong cái thế giới mênh mông như vậy làm sao mà gặp nó. Thì sau đó thì tôi mới khuyên chỉ là cố gắng để mà lo tĩnh tâm, để mà hướng dẫn nó trong cái vấn đề mà tâm linh. Thì tôi hướng dẫn cho bà mỗi tuần như vậy, để mà cầu nguyện, để mà tĩnh tâm cầu nguyện cho nó. Rồi sau đó thì cho bà cái trà lá sen nó về bà uống. Thì vài 3 ngày sau thì bà đến, bà cảm ơn, bà nói rằng là cái trà lá sen nó giúp được. Rồi bà bắt đầu bà ăn uống trở lại, rồi sau đó thì bà đi chùa. Thì cái tuần nào cũng đi chùa. Mấy tuần nay thì bận công việc, mới xin được công việc làm, thành ra hơi bận rộn. Thành ra cái vấn đề mà Đức Phật muốn cho chúng ta thấy rằng mình không có ai đày đọa mình hết, không có ai mà ban phước, hay là không có ai mà gieo họa cho mình.
phước hay là họa là do chính mình mà thôi. Chứ còn nếu mà ông trời mà ông ban phước cho mình thì tại sao mà ông ban phước cho ông Bill Gates mà ban nhiều như vậy, mà mình chứ phải chỉ cái phước đó ông chia đều ra, ông ban cho mỗi người một chút thì cũng đỡ. Cái này ông cho có một người thôi, thì như vậy nó phải không công bằng không? Thành ra cái vấn đề đó không phải là do cái ai ban phước giáng họa cho mình, nhưng mà tự mình tạo ra cho mình. Ông Bill Gates trong tiền kiếp ông cũng đã bố thí, cũng đã cúng dường, cũng đã làm từ thiện, thành ra rồi ông mới được cái phước báo như vậy. Và trong cái hiện tại thì ông cũng dùng 90% cái tài sản của ông để mà làm việc từ thiện. Thì trong tương lai nếu mà ông sinh lại làm người thì ông cũng sẽ giàu có thể còn hơn cái sự giàu có của ông có bây giờ. Thì chúng ta thấy cái nhân quả nó rõ ràng. Và qua cái chuyện ông Bill Gates thì chúng ta mới hiểu được trong cái thời Đức Phật mà có những cái vị mà trưởng giả mà dân cúng Đức Phật đem vàng mà lót đất để mà xây dựng những cái ngôi chùa, cái tu viện cho Đức Phật, thì chúng ta mới thấy được những cái hình ảnh đó. Thành ra cái điểm mà tự lực là cái điểm rất là quan trọng trong đạo Phật. Nó cũng có cái tha lực, nhưng mà cái tha lực đó nó phải có cái tự lực trong đó, chứ không phải chỉ có cái tha lực không mà thôi. Khi mà mình cầu khẩn một cái chuyện gì, thông thường Phật tử thì khi mà mình có chuyện mình cũng cầu khẩn Đức Quan Âm, mình cũng có cầu khẩn Phật trời gia hộ trời cho mình ban phước. Nhưng mà khi mà mình cầu như vậy á, là mình luôn luôn mình cố gắng mình làm một cái việc thiện để mà thì cái sự mà cầu khẩn đó nó mới có kết quả được. Ví dụ như họ cầu xin một cái chuyện gì đó thì họ phát tâm họ ăn chay 1 tháng hay là 2 tháng. Rồi có người phát tâm là cạo đầu. Người ta sẽ nhớ cái hồi mà khi mà mấy người tị nạn mới qua lúc đó ở bên Hòa Lan, thì cả một cái ghe như vậy, tàu Hòa Lan nó vớt, nó đưa về tới Hòa Lan. Ngày hôm trước mới đến gặp họ, đến ngày hôm sau tới thấy người nào người đấy trọc lắm đấy. Hỏi sao nó dạ cái ghe con hồi đó nó gần chìm thì con Cố Khánh, tụi con Cố Khánh là khi nào mà lên bờ thì chúng con xin xuống tắm, thì bây giờ về tới nơi là được tới nơi an toàn là xin xuống tắm hết. Thành ra khi nào cái người Phật tử mình biết cái nhân quả, thành ra khi mà mình cầu khẩn thì mình vẫn có, mình luôn luôn mình làm một cái việc thiện để mà cái sự cầu khẩn nó mới có kết quả, chứ không phải là cái sự cầu khẩn không là không. Rồi cái điểm thứ năm mà Đức Phật muốn nhấn mạnh là cái đạo Phật là cái không là đặt cái niềm tin trong đạo Phật là cái niềm tin sáng suốt, chứ không phải nhắm mắt mà tin. Không phải mà trong kinh nói sao mình tin vậy, không có. Đức Phật không có khuyến khích mình tin như vậy. Thì có một hôm Đức Phật tới một cái ngôi làng trong kinh Kalama, thì Đức Phật tới một cái ngôi làng đây là làng Kalama. Thì các người vô lão trong làng mới ra nói Đức Phật nói rằng bạch Đức Thế Tôn, bữa trước có mấy vị đạo sĩ của đạo thờ lửa đến làng chúng con và họ đã giảng pháp, và họ nói rằng chỉ có cái đạo của họ mới là chân chính, mới là chính đáng, theo họ mới là giải thoát, mới được hết mọi cái sự sung sướng sau này. Rồi sau đó một tuần thì có một người cái đạo thờ nước họ đến làng chúng con, họ cũng nói y như quý vị trước vậy, là chỉ có cái đạo thờ nước mới là cái đạo mà giúp cho quý vị giải thoát, mới có thể mà tiêu rửa sạch hết tất cả những tội lỗi cho quý vị, mới có thể giải thoát cho quý vị, và quý vị mới được sinh lên thiên đường để mà sống sung sướng trên đó. Rồi sau đó một người có cái đạo khác cũng vậy, cũng đến nói như vậy. Thành ra các vị Bồ Lão đó nói là chúng con rất là hoang mang và rất là lộn xộn. Bây giờ không biết ai nói đúng ai nói sai, và không biết phải tin ai. Thì Đức Phật nói rằng đừng có tin một cái người nào hết, cho dầu cái người đó là cái người có uy tín,
đối với quý vị. Đừng có tin một cái người nào hết, cho dầu người đó là cái vị thầy của quý vị. Đừng có tin một cái điều gì, cho dầu cái điều đó từ ngàn xưa truyền tụng lại cho tới bây giờ. Đừng có tin một cái điều gì, cho dầu những cái điều đó được mọi người gọi là tin theo. Nhưng mà trước khi mình tin, mình phải đem cái điều đó mình áp dụng vào trong cuộc sống. Nó có đem lại cái lợi ích, cái an lạc, cái hạnh phúc cho mình, cho người hay không? Nếu mà cái điều đó đem lại cái an lạc, cái hạnh phúc cho mình, cho người thì hãy tin. Còn nếu mà nó đem lại cái điều nguy hại cho mình, cho người thì đừng có bao giờ tin. Thành ra qua cái kinh đó thì chúng ta thấy rằng Đức Phật chủ trương là cái niềm tin phải là sáng suốt, và cái niềm tin đó nó phải đem lại cái hạnh phúc, cái lợi ích cho mình, cho người, thì cái niềm tin đó nó mới là xứng đáng để cho mình tin theo. Chứ không phải là biểu ôm bom rồi đi giết người để mà lên thiên đàng sống với 72 cái cô trinh nữ, rồi nhắm mắt tin mà làm theo, thì cái đó là cái mù quáng. Và trong cái thế giới của chúng ta đương sống, và chúng ta nếu mà chúng ta nhìn ngược dòng lịch sử thì chúng thấy là biết bao nhiêu là cái con người đã bị tiêu diệt vì cái vấn đề mà mù quáng. Trong cái thời Trung Cổ có những cái trận thánh chiến mà kéo dài hàng ngàn năm, từ thế kỷ thứ 5 cho tới thế kỷ thứ 15. Cái cuộc thánh chiến giữa Công giáo và Hồi giáo đã kéo dài ra cả ngàn năm. Và cái thánh địa Jerusalem là cái nơi mà máu chảy thành sông, thay chất thành núi, và những cái cuộc chiến tranh mà nhân danh tôn giáo nó tàn khốc vô cùng, và có thể là cái người mà chết cái hàng triệu đó. Rồi trong cái thời hiện tại cũng vậy, chúng ta cũng thấy rằng Hồi giáo vẫn kêu gọi cái chuyện thánh chiến, rồi là jihad. Họ nghĩ rằng cái cuộc chiến tranh giữa Mỹ đối với Iraq với Afghanistan không phải là cái cuộc chiến tranh mà chính trị, nhưng mà chiến tranh tôn giáo giữa cái Hồi giáo Trung Đông và cái Thiên Chúa giáo Tây phương. Thì cái hận thù mà chiến tranh đó nó vẫn tiếp tục kéo dài cho tới bây giờ. Đó là cái về vấn đề mà cái mù quáng ở trong tôn giáo. Rồi còn nhiều cái chuyện mù quáng nữa. Giống như là những năm trước đây có một số những cái vị mà kỹ sư mà về computer mà họ tự chết một lúc 40 mấy người bên Cali, cái nhóm này Henry Gates. Rồi cái năm 77, 78 gì cả ngàn người kéo qua bên cái Nam Mỹ rủ thuốc tự tử, cả ngàn người như vậy cùng một lúc. Rồi cái ở Houston đây, ngay chỗ cái Clear Lake đây là cũng có một cái người mẹ mà giết đất nước, giết một lúc 4-5 đứa con. Rồi bởi vì bà nói rằng bà nghe cái tiếng của trời, của Chúa, rồi nó gọi bà, kêu bà giết. Thành ra đó là những cái mê tín mà mình thấy là nó đưa tới những cái đau khổ vô cùng, nó giết hại con người một cách rất là khủng khiếp. Rồi trong chính trị cũng vậy, cũng có cái mù quáng về trong chính trị. Và chúng ta đã biết là những cái cuộc mà cách mạng tại Nga là giết cũng mấy chục triệu người, cách mạng văn hóa Trung Quốc giết cũng 60-70 triệu người, rồi Pol Pot giết ở Campuchia, rồi những cái đấu tố ở tại Việt Nam vân vân. Thì đó là những cái mà mù quáng về chính trị. Trong tôn giáo hay trong chính trị, bất kỳ trong cái lĩnh vực nào mà nó có cái sự mù quáng trong nó, là nó đưa đến cái sự tàn khốc và cái giết người một cách rất là khủng khiếp. Thành đó cái điểm Đức Phật dạy là chúng ta phải có cái chánh tín. Khi tin một cái gì là với một cái niềm tin sáng suốt, và cái điều mình tin có đem lại cái hạnh phúc cho mình, cho người hay là không. Đó là cái điểm quan trọng. Còn nếu mà cái niềm tin, cái điều đó cho dầu nhân danh Đức Phật đi nữa mà đi giết người, thì cái đó Ngài không phải là Phật giáo, không phải là cái điều mà Đức Phật dạy. Nó trái với lại cái giáo lý của Đạo Phật. Thì những cái đó cho dầu Đức Phật nói đi nữa cũng đừng bao giờ mà tin theo. Không có cái người Phật tử nào mà ôm bom để mà đi giết người, để mà về
lên thiên đường để mà sống với 72 cô trinh nữ. Thành ra khi mà chúng ta có thông thường về chúng ta nói rằng đạo nào cũng tốt, không có. Cái đó là về cái rộng lượng của người Phật tử mình nghĩ như vậy, nhưng mà trong thực tế nó không như vậy. Nếu mà cái đạo mà khuyên người ta ôm bom để mà đi giết người thì cái đó làm sao tốt? Thì những cái đạo như vậy thì làm sao tốt được? Thành ra khi mà mình thành ra cái câu mà nói rằng đạo nào cũng tốt là cái đó mình nên xét. Và ngay trong thời Đức Phật, khi mà Ngài ra đời cũng có 100 cái giáo phái khác nhau, và mỗi giáo phái chủ trương khác nhau, và Ngài đã chỉ rõ ra từng cái sai lầm của từng nhóm để cho thấy rằng cái này sai lầm, cái này đưa con người tới đau khổ thôi, chứ không có giải thoát con người. Đó là trong cái thời của Đức Phật. Và Ngài khuyến khích con người là hãy có cái chánh tín, và có cái niềm tin sáng suốt. Rồi bây giờ tới cái điểm thứ 6 là tất cả là do cái tâm mình tạo ra. Cái tâm mình tạo ra là cái tâm mình là gồm những cái gì? Cái tâm nói sơ lược là nó gồm có cái con người có mấy cái thức. 6 thức là 6 cái thức thông thường. Ngoài ra còn có thêm hai cái thức nữa, tức là 8 cái thức, tức là 6 cái thức là gồm có nhãn thức này là con mắt, cái sự nhận biết của con mắt. Nhĩ thức là cái nhận biết của cái tai. Tỷ thức cái nhận thức của cái mũi. Thiệt thức cái nhận thức của cái lưỡi. Thân thức là cái nhận thức của cái thân. Và ý thức cái nhận thức của cái ý. Và ngoài ra có một cái nhận thức về chấp ngã, thì cái đó gọi là ma ma thức. Và cái a la gia thức là cái thức mà nó tích chứa giống như cái kho mà nó chứa hết tất cả những cái kinh nghiệm nhận thức của mình từ tất cả những cái giác quan đó nó mang lại, thì cái đó gọi là a la gia thức, là 8 cái thức. Thì con người mình nhận biết cái thế giới bên ngoài là nhờ những cái giác quan của mình. Nếu mà mình đưa vào những cái thông tin mà tốt thì mình sẽ có cái an lạc hạnh phúc. Mà nếu mình đưa vào những cái thông tin mà xấu thì nó sẽ đưa đến cái đau khổ. Con mắt mình nhìn một cái hoa đẹp thì mình cứ thưởng thức cái hoa đẹp. Nhưng mà khi mà mình nhìn cái hoa đẹp mà cái tâm mình khởi lên cái ý chiếm đoạt, mình muốn cắt cái hoa đó, ngắt cái hoa đó đem về, thì nếu mà chủ nó bắt được thì nó quánh thôi. Thành ra khi mà cái con mắt mình đưa nhận vào, nhưng mà nếu mà nó không có khởi cái lòng tham thì nó là cái hạnh phúc. Mà nếu mà nó nhận vào với một cái tâm tham nó khởi lên thì nó sẽ đưa tới cái đau khổ. Thì tất cả do cái tâm của mình tạo ra. Cái thiên đường hay cái địa ngục là nó do cái tâm của mình tạo ra, và nó cũng từ những cái 6 cái giác quan nó đưa mình, cho mình cái cuộc sống an vui hạnh phúc, hay nó đưa mình tới đau khổ, là nó do 6 cái giác quan đó. Cái lỗ tai của mình, nếu mà mình nghe những cái lời mà vui vẻ thì tâm mình nó an lạc, thoải mái. Mà mình nghe những cái lời nặng nề thì cái tâm mình nó phiền. Rồi tất cả những cái giác quan khác nó cũng vậy. Thành ra Đức Phật nói rằng mọi chuyện nó do cái tâm của mình tạo ra. Có những người chúng ta đương sống ở đây, nhưng mà mỗi người nhìn thấy cái cảnh vật một cách khác nhau trong cùng một cái căn phòng. Nhưng mà có người thì mình thích cái bức tranh này thì mình vô mình chỉ có thấy cái bức tranh này thôi, mà mình không thấy cái bức tranh khác. Còn người khác thích cái bức tranh khác thì chỉ thấy cái bức tranh khác mà không thấy cái bức tranh này. Ai cũng có mắt hết, nhưng mà tại sao mỗi người nhìn thấy mỗi khác? Là do cái tâm của mình, cái sự ưa thích của mình, mà mình có những cái chú ý khác nhau. Thành ra có một cái câu chuyện ở trong thiền, có một cái vị võ sĩ đạo ở bên Nhật, tiếng Nhật nó gọi là samurai. Thì cái vị thuộc cái giới võ sĩ là cái người rất là giỏi võ.
Thì anh ta một hôm tới chùa gặp cái vị thiền sư, rồi anh mới chắp tay anh xá chào, anh hỏi thì anh ta mới thưa rằng dạ bạch hòa thượng, xin hòa thượng giải thích cho con hiểu thế nào là thiên đàng, thế nào là địa ngục. Thì cái vị hòa thượng nó mới ngó anh ta nói, anh là võ sĩ đạo mà sao mà ngu ngốc quá, cái câu đơn giản vậy mà không hiểu. Cái anh này giận quá, cái ông này sao mà chửi rủa mà chê bai mình hại đến thấp như bớt giờ, giận có rút cái kiếm ra, đưa cao lên để chém đầu cái vị thiền sư này. Thì khi mà anh ta vừa đưa cái kiếm lên thì vị thiền sư đó chỉ vào cái kiếm đó, địa ngục đó, địa ngục đó. Thì anh nghe như vậy cái anh tỉnh ra, vậy quá, mình nóng giận mình rồi chém cái vị sư này vậy quá, anh rút cái kiếm vào cái chắp tay, xin sám hối, con xin sám hối hòa thượng. Thì ông thầy nói đó thiên đàng. Thành ra cái câu chuyện rất là đơn giản, nhưng mà chúng ta thấy hiểu rằng là cái thiên đàng hay cái địa ngục nó do cái tâm mình tạo. Cái khi mà cái người mà họ biết đủ, họ có một căn nhà nhỏ nhỏ, một cái xe để mà đi thì người ta thấy đầy đủ rồi. Nhưng mà nếu mà cái người không biết đủ thì cho dầu họ ở cái nhà mà 7-8 ngàn square feet, rồi có vườn, có hồ bơi, có đồ các thứ, nhưng mà họ vẫn muốn có thêm thì người ta vẫn không có cái. Thành ra cái hạnh phúc nó không nằm ở trong cái vật chất. Không phải là những người mà giàu có bạc triệu, họ đi làm lương bạc triệu mỗi năm là họ có hạnh phúc đâu. Như vậy thì cái hạnh phúc nó nằm ở trong tâm của mình. Khi mà mình thấy đầy đủ, mình thỏa mãn với cái mình có, thì cho dù mình có ít như nữa thì mình cũng vui vẻ, mình cũng có cái sự an lạc, mình có cái hạnh phúc. Còn những cái người mà không có biết đủ thì cho dù họ có bạc triệu, bạc tỷ đi nữa, rồi họ tìm cách tham lam, rồi buôn bán lường gạt để rồi cuối cùng vô tội. Giống như cái hãng ở đây có cái hãng Enron, phải không? Thì cái sự phá sản của Enron là cũng là một cái bằng chứng về cái tham lam. Thì nói như vậy để cho chúng ta thấy rằng cái hạnh phúc nó không có nằm ở ngoài cái tâm của mình. Thì khi cái tâm của mình an vui, an lạc thì đó là hạnh phúc. Đức Phật nói rằng là tri túc chi nhân, tuy ngọa địa thượng, du vi an lạc, bất tri túc chi nhân, tuy xử thiên đường, diệt bất xứng ý. Có nghĩa là cái người mà biết đủ thì tuy nằm trên mặt đất vẫn có hạnh phúc. Còn cái người không biết đủ là tuy sống ở thiên đường cũng thấy là không có hạnh phúc. Thành ra cái lòng ham muốn của con người vô cùng vô tận, không biết đến đâu mà đủ. Thành ra mình chỉ có Đức Phật dạy là mình phải biết dừng, mình thỏa mãn với cái mình có, mình hỷ xả, mình bỏ bớt đi những cái râu ria, những cái phiền não, mình bỏ bớt đi, thì như vậy mình có an lạc. Bớt chấp nê, bớt đòi hỏi, bớt ham muốn, bớt tham, bớt sân, bớt si, bớt mỗi thứ chút là mình đã thấy có cái hạnh phúc. Thành ra cái hạnh phúc nó nằm ở trong tâm của mình. Và Đức Phật tìm ra cái nguyên nhân của cái đưa đến cái đau khổ là cái tham sân si, và cái nguyên nhân mà đưa đến cái hạnh phúc tức là chuyển cái tham sân si nó thành cái giới định huệ, là cái con đường đưa tới. Là do đó mà chúng ta tu tập là cái mục đích tu tập cũng chẳng có gì khác hết, là chỉ có tìm thấy cái hạnh phúc ngay trong cuộc sống hiện tại, và trong hiện tại có hạnh phúc thì trong tương lai chắc chắn có hạnh phúc, chứ không phải là chúng ta cầu mà tu để mà thành là ông thần ông gì hết. Thành ra Đức Phật mới nói rằng là cái Đức Phật này không có chủ trương là thành thông. Có người nghĩa là nói là bây giờ tu phải tu theo cái này thì xuất hầu, rồi bay rồi tu như kiểu này là có điện, có đồ các thứ.
Thì cái câu chuyện mà có một hôm Đức Phật đi tới một cái bờ sông, thì có cái ông mà đạo sĩ, ông đứng sẵn ở bờ sông, ông biết Đức Phật sắp tới đó, ông đứng sẵn ở bờ sông, ông mới nói là nghe nói ngài là cái bậc giác ngộ, thì bây giờ tôi xin thách ngài một chuyện. Thì Đức Phật mới hỏi thách chuyện gì? Thì ông nói rằng đây, tôi có thể đi bộ trên nước, tôi đi qua bên kia sông, rồi đó, bây giờ tôi đi thử cho ngài coi. Thế là ông đi bộ qua bên kia rồi ông đi trở lại. Ông nói bây giờ ngài, nếu mà ngài giỏi, ngài đi. Ngài nếu mà ngài giỏi thì xin mời ngài đi. Thì Đức Phật có nói rằng trước khi mà xin mời mấy Phật tử mà bây giờ tôi xin nếu mà Đức Phật nói rằng trước khi mà tôi trả lời ông thì tôi có một vài cái câu hỏi, thì xin ông. Đức Phật mới hỏi là ông tu tập bao nhiêu lâu mới được cái thành công này, là cái phép mà đi trên nước. Ông đạo sĩ đông nói là tôi phải mất 30 năm tôi mới luyện được cái phép thành thông mà đi trên nước. Đức Phật nói rằng tôi không có cần phải dùng 30 năm để đi trên nước, đi qua bên kia sông 5 phút thôi. Cái Đức Phật kêu cái ghe là cái chở người qua bên kia 5 phút. Thành ra cái chuyện mà tu thành thông đó, bỏ ra 30 năm để mình đi trên nước để làm cái gì? Trong khi cái khổ nó vẫn là cái khổ triền miên, mình không giải quyết được cái khổ của mình không tìm thấy được cái an lạc hạnh phúc, thì thành thông đi trên nước để làm cái gì? Hoặc là mình tu để mà có điện thì điện nhà đèn đây có mấy sen một kW rẻ, thì chuyện chi mà phải mà tu ngày tu đêm để mà có cái điện để làm cái gì? Thì có nhiều người tin tưởng là trị bệnh, nhưng mà thực ra nó chỉ giúp một phần nhỏ thôi, chứ còn những cái bệnh như bệnh ung thư, bệnh rồi thì có điện trời đấy nữa cũng không trị được. Thành ra nó vô ích, không thì giờ vô ích. Mà cái điểm chính là mình tu để giải thoát, chứ không phải tu để có điện, để xuất hồn. Rủi xuất ra mà không chịu nhập vô nữa là phiền. Thành ra những cái mà người ta hay đem những cái đó để mà dụ những người khác, mà thành ra những cái đó mình biết là những cái râu ria, nó không phải là cái chính. Thì Đức Phật dạy là mình phải có cái chánh tín, và tất cả mọi chuyện nó do cái tâm của mình, và cái tâm của mình, cái hạnh phúc hay thiên đường địa ngục là do cái tâm của mình nó tạo ra. Và thành ra cái mục đích của Đức Phật là chỉ nhắm đến cái sự giải thoát, mà cái giải thoát là cái mục đích tối thượng, giải thoát ra khỏi cái khổ để mà tìm thấy cái an vui, cái hạnh phúc. Thành ra cái mục đích của tu tập của đạo Phật không có gì khác hơn là đi tìm cái hạnh phúc trong cái cuộc sống hiện tại cũng như là cuộc sống sau này. Thì đó là cái mục đích tối hậu của Đức Phật. Rồi trong cái mà khi mà mình giải thoát được mình là mình có được một cái tự do tuyệt đối. Cái tự do mà mình có tại cái xứ này, cái xứ Mỹ là cái xứ tự do, nhưng mà thiệt ra cái tự do đó là nó nằm trong cái giới hạn. Mình có cái tự do nhưng mà mình cũng phải tôn trọng cái tự do người khác, mình không có được xâm phạm cái tự do của cái người khác. Rồi thành ra cái tự do đó là nó không phải là cái tự do mà hoàn toàn, nó vẫn còn bị ràng buộc vào nhiều cái thứ. Nếu mà nhà mình không trả bill là nó không trả tiền mortgage là nhà băng nó kéo nhà thôi. Thành ra cái đó nó không phải là cái tự do mà mình muốn nhắm tới. Cái tự do mà Đức Phật muốn nhắm tới đây là cái tự do mà nó tuyệt đối. Nó đưa mình thoát khỏi mọi cái sự ràng buộc. Mà cái ràng buộc gì? Là cái tham, cái sân và cái si, là ba cái mà nó ràng buộc, nó làm cho con người mình yêu đi. Mà thì trong cái mục đích đó thì con người Đức Phật muốn đưa con người, dạy cho con người cái con đường đi tìm hạnh phúc.
Và trên cái con đường đi tìm hạnh phúc đó, Đức Phật không có nói là hãy cầu không có nương tựa vào một ai khác, mà nương tựa vào chính mình để mà đi tìm cái con đường giải thoát. Nếu mà mình không có đi thì không bao giờ mình đến. Đức Phật nói rằng Ngài giống như một cái vị cái người hướng đạo, cái người chỉ đường. Ngài chỉ cái hướng đó, mà nếu mà mình đi thì mình sẽ tới, còn nếu mà mình không đi thì không bao giờ mình tới. Thành ra luôn luôn cái Ngài chỉ nói rằng Ngài giống như một cái vị thầy để mà giảng dạy thôi, chứ không phải cái người mà kéo mình ra khỏi cái đau khổ được, mà tự mình phải giải thoát cho chính mình ra khỏi cái đau khổ. Thì đó là cái điểm mà tối thượng, cái mà Đức Phật muốn nói tới là cái sự giải thoát. Và cái giải thoát đó đặt trọng tâm vào trong cái con đường. Thì đó đại khái là chúng ta đi qua những cái điểm về cái đạo Phật và những cái đặc điểm của đạo Phật. Thì trong cái sau khi mà Đức Phật thành đạo đó, thì Ngài đi thuyết giảng đi khắp nơi trong Ấn Độ. Từ năm Ngài thành đạo là năm 35 tuổi mà cho tới năm Ngài nhập Niết Bàn, tức là năm 80 tuổi, tức là Ngài đi 45 năm để mà thuyết giảng cái đạo đức đó, cái đạo lý giác ngộ giải thoát đó. Thì bởi vì Ngài giảng cho nhiều người, nhiều cái trình độ khác nhau, thành ra Ngài lập ra nhiều cái tông phái khác nhau. Mà hiện giờ chúng ta có những cái tông phái như là Nam Tông, Bắc Tông, rồi Mật Tông, Tịnh Độ Tông, Thiền Tông, vân vân. Có nhiều cái tông phái khác nhau, nhưng mà mỗi tông phái tu tập theo một cái hướng khác nhau, thì tùy theo cái căn cơ, cái trình độ của mỗi người. Cũng giống như là những cái thức ăn, có người thích ăn cơm, người thích ăn bánh mì, người thích ăn khoai tây, người thích ăn bắp, người thích ăn đậu, thì ai ăn gì cũng được hết. Nghĩa là làm sao người ta thấy ngon miệng và bổ dưỡng cho người ta, thì đó là cái điều tốt. Thành ra đối với trong Phật giáo cũng vậy, Đức Phật thiết lập ra rất nhiều cái pháp môn khác nhau, mà Ngài nói là Ngài thiết lập tới 84.000 cái pháp môn. Mỗi người có mỗi cái căn cơ, cái trình độ nào cũng có thể có cái phương pháp tu tập cho họ hết. Thành ra cái tu khác nhau, nhưng mà cuối cùng nó cũng chỉ đi đến một cái mục đích mà thôi. Thành nhờ như chính vì cái điểm đó mà trong đạo Phật không có cái sự cuồng tín, cái sự mà đấu tranh chém giết giữa cái phái này với cái phái kia, giống như là những cái tôn giáo khác. Chúng ta biết Hồi giáo mà cái nhóm mà Sunni với lại gì đó rồi cũng chém giết nhau, rồi những cái tôn giáo khác cũng có những cái sự mà chém giết nhau chỉ vì cái sự ai cũng cho mình là đúng hết. Nhưng mà trong Phật giáo thì không có cái mà nói là mình là chỉ có mình là đúng, còn người khác là sai. Nhưng mà mình nhận rằng tất cả mọi đường nó đều đi đến một cái mục đích. Rồi bây giờ chúng ta đi tiếp một cái điểm khác là cái sự truyền bá của đạo Phật. Thì chúng ta biết rằng đạo Phật bắt nguồn từ Ấn Độ, rồi sau đó đi truyền về phương Bắc, tức của Ấn Độ, tức là đi qua Tây Tạng, qua Hy Mã Lạp Sơn, rồi qua Trung Quốc, qua Ấn Độ, qua Nhật Bản, qua Triều Tiên, rồi xuống tới Việt Nam. Thì cái con đường đó gọi là Bắc Tông, con đường đó gọi là Bắc Tông. Rồi cái nhóm mà đi về phương Nam, đi qua Tích Lan, rồi đi về Miến Điện, đi qua Thái Lan, qua Lào, Campuchia, thì cái đường đó gọi là Nam Tông. Cái sự truyền bá nó có hai cái hướng khác nhau. Và Phật giáo, cái động lực mà khiến cho Phật giáo bung mạnh ra vào hai cái thời điểm. Vào cái thời điểm thế kỷ thứ 13 là cái lúc mà Hồi giáo tấn công Ấn Độ và tiêu diệt Phật giáo, giết sạch, phá chùa và giết tất cả các thầy. Thì sau đó các thầy có những vị mà sống sót mới bỏ chạy lên Tây Tạng, mới bỏ chạy qua Miến Điện, chạy cùng hết. Thì nhờ từ đó đạo Phật truyền ra. Rồi bây giờ trong cái thời điểm bây giờ cũng vậy, khi mà ở Á Châu mà cộng sản bắt đầu chiếm Trung Quốc, chiếm Việt Nam thứ, thì đạo Phật cũng bung và cũng đi ra ngoài chiếm Tây Tạng, và đạo Phật đi sang phương Tây, và ngày hôm nay truyền bá phương Tây. Thì đó là hai cái thời điểm mà đạo Phật buông ra rất là mạnh. Rồi
Bây giờ nói tới cái lợi ích của cái sự tu tập của đạo Phật. Chúng ta biết rằng ngày hôm nay tại vì sao mà rất nhiều người Mỹ họ theo đạo Phật. Ngày hôm qua thì có một cái lớp học cho người Mỹ ở tại đây, thì mà người Mỹ học thứ Bảy và học Chủ nhật. Thì tại sao mà người Mỹ bây giờ họ lại thích theo đạo Phật? Thì bởi vì đạo Phật giúp cho họ giải quyết được những cái căng thẳng trong cuộc sống. Cuộc sống có quá nhiều căng thẳng, thân thể bệnh hoạn, tinh thần bạc nhược. Thì nhờ cái phương pháp tu tập của đạo Phật như là ngồi thiền, như là tụng kinh bái sám, như là ăn chay, niệm Phật v.v. thì những cái phương pháp đó nó giúp cho người ta có được cái sự tĩnh tâm, có cái sự an lạc và giúp cho họ thoát khỏi những cái căng thẳng của cuộc sống, đem lại cái lợi ích cho cái tâm của họ được nhẹ nhàng an lạc và cái thân họ được khỏe mạnh. Thì chính vì vậy đến cái điểm đó mà người ta bây giờ người ta theo đạo Phật, trong khi những cái tôn giáo truyền thống không có giúp cho người ta những cái điểm đó. Rồi trong một cái xã hội chúng ta vì cái lòng từ bi thì chúng ta không có giết hại súc vật, không có tàn phá thiên nhiên, thì chúng ta giữ được cái môi trường nó sạch sẽ, giữ cho những cái bảo vệ những cái súc vật. Thành như vậy giữa con người và thiên nhiên nó có một cái sự hòa hợp. Và ngày hôm nay thì cả thế giới đang kêu gào vì cái vấn đề mà ô nhiễm, vì cái vấn đề mà tàn phá môi sinh. Thì đạo Phật là cái đạo mà cổ xí cho cái chuyện mà môi sinh. Chúng ta thấy luôn luôn Đức Phật là ngồi dưới gốc cây Bồ Đề, chứ không phải Đức Phật mà ngồi ở trên một trong cái cung vàng điện nào. Thì khi nào mà cái hình ảnh của Đức Phật vẫn là cái người ngồi dưới gốc cây Bồ Đề. Thành ra cái sự tu tập của đạo Phật ở Việt Nam thì chúng ta tóm vào trong bốn cái chữ, tức là ăn chay, niệm Phật đó. Thì thông thường ông bà mình nói là chỉ có tu, tức là chỉ có cái ăn chay và niệm Phật đó. Thì cái ăn chay là giúp cho thân thể khỏe mạnh, phát triển cái lòng từ bi. Niệm Phật là để giúp cho cái tâm mình được an lạc hạnh phúc. Thì trong cái mục đích để mà đi tìm cái hạnh phúc cho con người thì Đức Phật đã thiết lập ra những cái pháp môn tu, và cái mục đích tu không có cái mục đích gì khác hơn là đem lại cái an lạc, cái hạnh phúc cho mình. Và Đức Phật với trong nhiều cái trình độ khác nhau thì Ngài thiết lập những cái pháp môn khác nhau. Thành ra trong cái mục đích đó thì Đức Phật người giúp đỡ một người giải thoát không những cho cá nhân mình nhưng mà giải thoát cho cả một cái xã hội. Thì cái câu chơi hôm nay về vấn đề cái chủ đề về đạo Phật tôi xin trình bày quý vị sơ lược như thế. Và sau đây thì sang cái phần câu hỏi, thì quý vị có những câu hỏi gì thì xin quý vị phát biểu. Dạ xin mời Tỷ. Dạ xin trở lại cái vấn đề giáo lý của đạo Phật như thế nào, là kinh luật và luật nó khác biệt thế nào? Dạ. Thì cái phần mà trong cái giáo lý của Đức Phật ấy, chúng ta biết là khi mà Đức Phật thành đạo là đi giảng thuyết khắp nơi, thì hồi đó đâu có mà cái máy để mà record lại đâu, không có cái gì để mà ghi chép lại hết. Thành ra khi mà Ngài giảng thôi, và cái người mà đi theo hầu Đức Phật là Ngài A Nan, và cái người đó có Ngài A Nan có một cái trí thông minh rất là tuyệt vời. Thì Đức Phật đi đến đâu nói cái gì là Ngài nhớ hết, nhớ trong cái bộ nhớ của Ngài giống như cái máy cassette vậy, nó cứ ghi lại. Thì sau khi mà Đức Phật nhập Niết Bàn thì Ngài Ca Diếp mới triệu tập 500 vị La Hán lại, 500 đệ tử của Đức Phật lại để mà đọc lại hết tất cả những cái lời dạy của Đức Phật trong suốt 45 năm. Thì Ngài A Nan là cái người mà được cử ra để mà đọc lại những cái lời dạy của Đức Phật. Cái phần đó gọi là kinh. Kinh tức là những cái bài giảng của Đức Phật ở từng nơi. Ví dụ như có nơi Đức Phật người ta hỏi về Đức Phật về vấn đề siêu hình, thì Ngài giảng là tại đâu, Ngài giảng cái nội dung thế nào, thì Ngài A Nan đọc ra.
Rồi tới cái kinh Kalama là cái nơi Đức Phật nói về cái vấn đề cái chánh tín, đừng có tin vào cái chuyện mà mê tín. Rồi những cái kinh A Di Đà, kinh Pháp Hoa rồi vân vân, thì đi đến đâu Đức Phật giảng cái gì thì ngài A Nan đọc hết lại cái phần đó gọi là kinh luật, tức là những cái giới luật để cho những cái người Phật tử tại gia cũng như là xuất gia hành trì. Tại gia thì mình có mấy giới? 5 giới. Và xuất gia thì có giới sa di 10 giới, tỳ kheo 250 giới, tỳ kheo ni 348 giới, Bồ Tát giới là có 58 giới vân vân. Thì tất cả những cái giới luật đó tập trung lại trong một cái tạng gọi là tạng luận. Còn luận tức là những cái triết lý về đạo Phật. Thì sau này các vị tổ là mới tổng kết lại và viết ra có hệ thống cái giáo lý của Đức Phật. Ví dụ như là về cái triết lý về bát nhã, cái triết lý về duy thức vân vân. Thì tất cả những cái đó tập trung trong một cái bộ, thì cái đó gọi là luật. Thành tam là kinh, luật, luận. Kinh là những lời dạy trực tiếp của Đức Phật, luật là những cái giới luật để mà tu tập, luận tức là những cái luận giải về những cái lời dạy của Đức Phật. Thì cả ba cái đó gọi là tam tạng kinh điển. Thưa quý vị, có câu hỏi gì khác nữa không? Thưa thầy, giới, định, huệ khác nhau chỗ nào? Dạ, giới tức là cái đó là tam ba cái điểm mà mình tu tập để mình chuyển cái tham sân si. Cái giới tức là những cái giới luật mình tu, ví dụ như tại gia 5 giới, xuất gia có nhiều giới khác nhau, thì đó là những cái giới luật, đó là giới. Rồi định là nhờ cái sự giữ giới mà cái tâm mình có được cái định. Rồi khi mà cái tâm mình có cái định thì nó mới phát triển ra cái huệ. Cũng giống như một cái ngọn đèn dầu. Cái ngọn đèn dầu thì trong cái ngọn đèn dầu mình thấy có cái chùm đèn. Cái chùm đèn mình tượng trưng cho cái giới. Thì nhờ có cái chùm đèn mà cái gió nó không xâm phạm được cái ngọn lửa cháy bên trong. Thì cái ngọn lửa, khi mà cái ngọn lửa nó đứng yên thì cái đó là định. Mà khi ngọn lửa đứng yên thì cái ánh sáng nó mới phát ra, thì cái đó là huệ, ánh sáng là huệ. Thành ra cái liên hệ giữa cái giới định huệ nó cũng giống như cái liên hệ của cái đèn dầu với cái chùm đèn. Cái chùm đèn là tượng trưng cho giới, cái ngọn lửa đứng yên là định, và cái ánh sáng là huệ. Thì ba cái đó nó liên hệ với nhau. Nếu mà không có giới thì không có định, mà không có định thì không có huệ. Thì cái giới nó vẫn là cái căn bản. Thật ra nếu mà mình không ăn trộm ăn cắp thì mình đâu có sợ ánh sáng, đúng không? Thì đâu có ai làm phiền mình có được cái sự thoải mái an lạc, không có lo sợ. Dạ, có câu hỏi nào khác không? Thưa thầy, cái lớp thứ 7 còn tiếng Anh là mấy giờ? Dạ, lớp thứ 7 thì là 9 giờ sáng cho tới 12 giờ trưa. Thì học 2 tuần mới học một lần. Thì hôm qua là họ học, thì tuần tới thứ 7 tới họ nghỉ, rồi thứ 7 sau đó họ học. Thì anh có thời giờ cố gắng tham dự cho vui cái lớp cái người Việt Tông vui lắm. Thì trong bà con ai mà có thích tham gia thì cứ thứ 7 tới tham dự với người Mỹ cho vui. Họ tức là cái 2 tuần họ học một buổi, họ học 3 tiếng đồng hồ. Thì thứ bảy tới không có, nhưng mà thứ 7 sau đó thì có. Dạ, thưa quý vị, có câu hỏi gì nữa không? Dạ, vâng, thế thôi thì bây giờ thì cũng gần tới giờ để mà làm lễ, còn 10 phút nữa là tới 10 rưỡi. Thì xin cảm ơn tất cả quý vị đã tham dự cái buổi học đầu tiên hôm nay. Và đông đủ như thế này thì tôi thấy là cái sự khao khát về học Phật của quý vị, thì ước mong là lần mọi người được biết đến cái lớp này và để tham dự. Thì quý vị, chúng ta hồi